video 3 bài hướng dẫn các bạn các công cụ vẽ 2D trên Arcam 12. Hôm nay tôi sẽ vẽ thực hành đơn giản cho các bạn một bài để các bạn có thể thực tập vẽ trên Arcam 2012. Khi bạn vẽ, bạn nhớ chú ý những cái phần này ha. Khi bạn để đây mà bạn lấy tâm giữa thì nó sẽ bị sai. Rồi tôi vẽ một hình vuông, một hình chữ nhật đây. Rồi thông số ở đây tôi để 1.500. Tôi muốn cái chỗ này nó có R trong một chút, tôi để đây là 50. Rồi tôi bấm rồi. Tôi sẽ vẽ cái phần chữ. Cái phần chữ thì các bạn lưu ý là các bạn muốn tô đậm thì B là nghiêng, căn phải căn trái giữa, rồi chọn phông chữ, chọn kép, chọn size chữ, cái size của cái chữ đó. Còn cái là chiều cái line dài ngắn này, các bạn có thể chỉnh trong những cái phần này. Rồi các bạn nhập chữ vô. Tôi muốn cho cái chữ này nó nằm trong cái phần elite. Ta bao quanh lại. Chúng ta có thể đặt nó. Rồi. Chúng ta muốn chỉnh cái chữ này á cho nó cân đối với cái hình elite thì chúng ta bấm vào, chọn vào đây, và chúng ta bấm vào cái transform này. Lúc này chúng ta có thể chỉnh to, chỉnh nhỏ gì cũng được, chỉnh cao, chỉnh thấp cũng được. Rồi chúng ta bấm dấu nhân đi ra. Đó. Rồi tiếp theo tôi sẽ vẽ một cái đường tròn. Cái đường tròn này tôi muốn nó bao vòng quanh cái đường elite này. Đây là kích thước là 15. Chúng ta vẽ mẫu ra ngoài này thôi. Thực tế ra khi mà thiết kế thì chúng ta phải chọn thêm cái đường này thì nó mới vào trong nhé. Thì chúng ta sẽ chọn cái công cụ là Wattpad Around Cut. Chúng ta nhớ chọn cái này, chọn tiếp cái thằng elite. Sorry, lỡ các bạn cái này các bạn. Cái trên cái film tool thì cái path along a cut này. Đó. Tôi muốn vòng quanh cái hình elite này là 70 cái đường tròn như vậy. Tôi đặt ở đây là 70 hay là 80 tùy ha. Đặt 70. Đó. 70 cái đường tròn phi 15 nó nằm trên này. Trường hợp mà tôi không muốn 70 tôi cho lên 80 cái đường tròn thì tôi bấm 80 đường tròn. Tôi muốn cho dày hơn thì tôi sẽ tăng lên.
100 cái đường tròn. Để tôi bấm pass lại thì nó càng ngày càng dài lên. Rồi tôi xóa cái đường tròn mẫu đi. Bây giờ tôi muốn có cái đường tròn này nằm bao quanh giữa một cái cung, hai cung elip. Thì tôi sẽ chọn cái elip này, tôi sẽ vào offset vector, tôi sẽ chọn là border size, có nghĩa là nó có hai cái đường, một cái đường nằm trong và một cái đường nằm ngoài để bao quanh cái dãy đường tròn này. Tôi để là cái khoảng rộng của nó là 12, nó khoảng từ đây qua đây là 12 này. Rồi tắt VI đó. Một phần nữa các bạn lưu ý, khi mà chúng ta muốn tách cái phần toàn bộ cái đường tròn này tách riêng ra thì chúng ta bấm chuột phải, chúng ta nhớ bấm chuột phải, chúng ta bấm vào ungroup ungroup O này nha. Tiếng Anh của tôi nó tệ quá, nói chút từ tiếng Anh các bạn nhớ tôi nha. Còn cái phần mà khi mà tách ra như vậy thì toàn bộ cái này nó sẽ bây giờ là chọn hết để chúng ta gom lại thành một đường thôi. Thì chúng ta bấm vào chuột phải và chúng ta bấm vào crop vector. Rồi, xin chào các bạn, hẹn gặp lại ở bài sau.